Mến chào các bạn. Bài thơ Màu tím hoa sim của thi sĩ Hữu Loan cách nay 70 năm đã gợi cảm hứng cho nhiều nhạc sĩ như Phạm Duy, Anh Bằng, Duy Khánh và Dũng Chinh qua các nhạc phẩm nổi tiếng mang tên Áo Anh Sức Chỉ Đường Tà của Phạm Duy, Chuyện Hoa Sim của Anh Bằng, Màu tím hoa sim của Duy Khánh. Riêng những đồi hoa sim được sáng tác bởi nhạc sĩ Dũng Chinh khi còn rất trẻ, lúc 21 tuổi. Nhạc sĩ Dũng Chinh tên thật Nguyễn Bá Chính, người gốc Nha Trang, là một sĩ quan thuộc Sư đoàn 23 Quân lực Việt Nam Cộng Hòa. Vào năm 1969, trong một cuộc đụng độ với Việt Cộng tại vùng núi Chà Bang, tỉnh Ninh Thuận, tức là giữa Khánh Hòa và Bình Thuận, ông đã bị thương nặng rồi qua đời tại quân y viện khi mới 28 tuổi. Tấm hình hôm nay chuộc sưu tầm trên mạng là quang cảnh từ dưới nhìn lên vùng núi Chà Bang, mà theo nhà văn Phạm Tính An Ninh thì thật tình cờ nơi nhạc sĩ Dũng Chinh tự thương là vùng có nhiều hoa sim tím. Tấm ảnh bên trái là hình bìa bản nhạc gốc những đồi hoa sim và bên mặt là hình tác giả Dũng Chinh trong áo lính. Bây giờ mời các bạn nghe nhạc phẩm Những đồi hoa sim của nhạc sĩ Dũng Chinh với karaoke của Asia nha. Những đồi hoa sim, ôi những đồi hoa sim tím chiều hoang biển biển. Vào chuyện ngày xưa nàng yêu hoa sim tím khi còn tóc búi vai. Mấy lúc sông pha ngoài trần tuyết ai hẹn được ngày về, rồi một chiều máy bay từ nơi chiến trường đông bắc đó lật ghé về thăm xóm, hoàng hôn tắt sau đồi. Những chiều hành quân, ôi những chiều hành quân tím chiều hoang biển biển. Một chiều rừng mưa được tin em gái mất, chiếc thuyền như vỡ đôi. Phút cuối không nghe được em nói, không nhìn được một lần, dù một lần đơn sơ, để không chết người trai khói lửa mà chết người em gái hậu phương tuổi xuân thì. Ôi ngày trở lại nhìn đồi sim nay vắng người em thơ. Ôi đồi sim tím chạy xa tít lát dần theo bóng tôi. Xưa xưa nói gì bên em một người đi chưa về, mà đành là ước tơ duyên. Nói gì cho mấy gió một rừng đầy hoa sim nên để chiều đi không hết. Tìm cả chiều hoang nay tím cả chiều hoang đến ngồi bên mộ nàng. Từ giao hợp hôn nàng không may áo cưới thoáng buồn trên nét mi. Khói buồn bên hương tàn nghi ngút trên mộ đầy cỏ vàng, mà đường về thành thang đồi sim vẫn còn trong lối cũ,
giờ thiếu người xưa ấy, đồi hoang mới tiêu điều. Các bạn đã nghe nhạc phẩm Những Đồi Hoa Sim của nhạc sĩ Dũng Chinh, vừa dinh thơ của Vũ Loan. Chúc các bạn ngày sinh hoạt vui vẻ, bình yên. Ôi ngày trở lại, nhìn đồi sim nay vắng người em thơ. Ôi đồi sim tím chạy xa tít lan dần theo bóng tôi. Xưa xưa nói gì bên em một người đi chưa về, mà đành lỡ ước tơ duyên. Nói gì cho mấy gió một rừng đầy hoa sim nên để chiều đi không hết. Tìm cả chiều hoang nay, tìm cả chiều hoang đến ngồi bên mộ nàng. Từ dạo hợp hôn nàng không may áo cưới, thoáng buồn trên nét mi. Khói buốt bên hương tàn nghi ngút trên mộ đầy cỏ vàng, mà đường về thanh thang đồi sim vẫn còn trong lối cũ. Giờ thiếu người xưa ấy, đồi hoang mới tiêu điều. Đồi sim vẫn còn trong lối cũ, giờ thiếu người xưa ấy, đồi hoang mới tiêu điều. Những đồi hoa sim. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe.